Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 67, sau khi Vương Lâm từ trong truyền tống trận trở ra, anh ấy đã liền bị Hồng Điệp phóng công kích tới. Đối diện với nó, hai mắt Vương Lâm sáng lên, ngay sau đó, thủ ấn trong tay thành hình, anh ấy lập tức để lôi oa đi ra ngoài. Trên miệng con cóc liền xuất hiện một quả cầu lôi điện phóng ra trực tiếp cùng công kích của Hồng Điệp va chạm. Nhất thời, khi hai đòn công kích đánh vào, một vụ nổ cũng ầm ầm bạo phát giữa không trung. Thế nhưng, ngay khi đòn công kích đầu tiên chấm dứt, trong tay Vương Lâm, cấm phiên đã ngay lập tức hiện ra. Sau đó, từ trong trận pháp, 4 con ác long đã liền phóng tới người đối thủ. Thấy vậy, Hồng Điệp cũng lập tức thi triển ra ý cảnh của mình bao phủ nơi này lại. Trong tay, cô ta liền xuất ra pháp bảo là một pho tượng băng hình xà nhân mạnh mẽ, ngạnh kháng lại ác long đang lao tới. Trong khoảnh khắc ác long đánh vào, nó liền bị tượng băng kia hóa đá. Chỉ một cái búng tay, ác long của Vương Lâm liền vỡ nát rơi xuống. Tuy nhiên, Vương Lâm thì vẫn chưa dừng lại. Rất nhanh, anh ấy thả đám du hồn ra, rồi vẫy tay điều khiển bọn chúng, hóa thành một con ác quỷ hướng về Hồng Điệp công kích. Chưa hết, bàn tay kết ấn, Vương Lâm liền huyễn hóa ra một cây trường thương khổng lồ phóng về phía đối thủ. Tới đây, Hồng Điệp cũng liền điều khiển pho tượng băng kia cùng công kích của Vương Lâm trực tiếp ngạnh kháng. Thế nhưng, Vương Lâm vừa điều khiển trường thương, trên miệng vừa gấp gáp nói: "Hồng Điệp, ngươi không có mặt chăm sóc cha mẹ trước khi lâm chung chính là bất hiếu, ngươi vì ham muốn cá nhân mà hại cả một môn phái là bất nhân, ngươi vô duyên vô cớ nhằm vào ta hạ sát thủ chính là bất nghĩa, sư phụ ngươi vẫn còn đó mà ngươi lại tự bán mình cho Chu Tước Quốc chính là bất trung." Lời nói vừa dứt, Vương Lâm khí thế như chảy tre đã liên tiếp hướng về phía Hồng Điệp và tiến hành công kích. Trong khoảnh khắc đó, Hồng Điệp cũng phải lùi nhanh về phía sau chống đỡ một đòn mạnh mẽ Vương Lâm vừa tung ra. Lúc này, Hồng Điệp đã tức giận, hai tay nhanh chóng bấm quyết rồi điểm lên mi tâm, lập tức phun ra một ngụm tiên huyết, hóa thành một bông hồng đỏ rực. Cứ như thế, bông hồng kia dần hóa khổng lồ, nhanh chóng đỡ lại trường thương trước mắt. Chỉ trong tích tắc, trường thương của Vương Lâm cũng vỡ nát. Tới đây, Hồng Điệp quát lớn nói: "Ngươi là người đầu tiên buộc ta phải sử dụng đến pháp bảo bản mệnh, ngươi có thể nhắm mắt được rồi." Dứt lời, cô ta vươn cánh tay ngọc ngà của mình ra, từ trên thân đóa hoa lấy ra một cánh hoa, khí tức kinh khủng từ từ ngưng tụ lại. Thế vậy, Sắt Hổ quát lớn nói: "Dừng tay! Hai người các ngươi đều là do ta mời đến, nếu tiếp tục như vậy thì đừng trách tại hạ vô lễ. Việc này không phải do tại hạ khơi mào, không có quan hệ gì đến ngươi, lui ra." "Hồng Điệp đạo hữu, việc này tại hạ không thể không can dự vào." Nghe vậy, Hồng Điệp mặc kệ, cô ta liền đẩy cánh hoa trong tay phóng về phía Vương Lâm. Tới đây, Vương Lâm cũng không lưu thủ nữa. Ngay lập tức, ném cấm phiên về phía trước, Vương Lâm bắt đầu kết ấn chuẩn bị dẫn thiên kiếp xuống cùng nữ nhân kia liều mạng. Nhất thời, bầu trời cũng liền biến sắc, màu đen mang theo lôi điện đỏ rực xuất hiện. Đến đây, Sắt Hổ cũng hiểu ra vấn đề, hắn quát lớn nói: "Hồng Điệp, ngươi nếu vẫn cố ý ra tay, sẽ đẩy ta vào thế bất nghĩa, ta buộc phải giúp Tằng huynh." Nói xong, từ sau người Sắt Hổ xuất hiện một đạo hư ảnh khổng lồ, đứng sừng sững giữa trời, uy phong tràn ngập nơi đây. Thấy vậy, Hồng Điệp dừng lại, thanh âm vang lên nói: "Được, hôm nay coi như để mặt ngươi, không lấy mạng tên này nữa." "Hồng Điệp, ngươi nghĩ rằng ta không lấy mạng được ngươi sao? Chỉ cần ta hạ cấm chế, mảnh nhỏ của tiên giới này chắc chắn sẽ tan nát, ngươi tin không? Tằng huynh, tại hạ làm chủ, lần này toàn bộ những gì đoạt được, chúng ta sẽ cùng nhau phân chia, như thế nào?" "Được, hết thảy như lời của Sắt Hổ huynh." "Hồng Điệp đạo hữu, mời ngươi thu pháp bảo lại." "Tằng Ngưu, quay lại Chu Tước Tinh, ngươi dám đánh một trận với ta không?" "Nhất định phụng bồi." Dứt lời, Vương Lâm cũng liền thu cấm phiên trong tay lại. Đến đây, Sắt Hổ mới thở phào nhẹ nhõm. Sau đó, hắn nhìn hai người nói: "Tốt lắm, hai người các ngươi đi theo ta." Dứt lời, thân mình hắn khẽ động, hắn ta bay nhanh về phía trước. Thế vậy, Hồng Điệp và Vương Lâm cũng nhanh chóng theo sau. Thời gian qua đi, không lâu sau, ba người đã đi tới một vùng đất tràn đầy sinh cơ. Đến khi dừng lại, Vương Lâm liền nhìn Sắt Hổ nói: "Vì sao địa điểm trong ngọc giản ghi chép tới giờ vẫn không bị ai phát hiện?" "Sở dĩ ta có thể khẳng định như vậy, vì nơi đây không thể từ lốc xoáy tiến đến được, năm đó tập tổ làm sao mà phát hiện được. Việc này liên quan đến một bí mật lớn của cự ma tộc, ta không thể tiết lộ." Dứt lời, Sắt Hổ vẫy tay, một cái trận pháp dịch chuyển liền hiện ra. Thấy vậy, cả ba người cũng liền đi vào bên trong trận pháp. Sau đó, một luồng ánh sáng chói mắt cũng liền phóng thẳng trời cao. Không lâu sau, cả ba người rốt cuộc cũng được truyền tống tới một nơi khác. Rất nhanh, từ trong truyền tống trận, ba người chậm rãi đi ra. Vừa ra bên ngoài, Sắt Hổ đã nhìn hai người kia nói: "Chúng ta phải vượt qua 3 cửa ải, thần thông của hai người đến lúc đó sẽ thích hợp để vượt qua 2 cửa đầu tiên." Nghe vậy, Vương Lâm và Hồng Điệp gật đầu. Ngay sau đó, ba người cũng liền phóng người đi hướng về xa xa. Thời gian qua đi, ba người rốt cuộc cũng tới được một nơi lạnh giá. Đây chính là cửa ải thứ nhất mà cả ba người phải vượt qua. Và tất nhiên, đây là thế mạnh của Hồng Điệp. Chính vì thế, cô ta có thể dẫn hai người phía sau băng băng tiến lên phía trước. Tuy nhiên, cùng lúc này thì Chu Giật lại đột nhiên xuất hiện ở đây. Sau đó hắn lẩm bẩm nói: "Đình Nhi, đợi ta lấy được tiên ngọc thì chúng ta sẽ đi ngay."
Dứt lời, hắn cũng giống như đám người Vương Lâm, mau chóng đi vào nơi băng giá kia và chậm rãi di chuyển bên trong. Còn Hồng Điệp, ngay khi đến nơi có chứa cực băng khí, cô ta đã liền triệu hồi ra một con tuyết tiêm băng điêu chở mọi người đi qua. Đồng thời vào lúc đó, ở gần 3 người, Chu Giật thì vẫn đang băng tiến về phía trước, và sau một hồi, toàn bộ mọi người cũng vượt qua được băng tuyết. Tới đây, Hồng Điệp nhìn hai người Vương Lâm nói, những việc cần làm ta đã làm xong rồi, những việc còn lại ta sẽ không động thủ nữa. Ngươi nghỉ ngơi đi, những việc còn lại cứ để chúng ta lo liệu. Dứt lời, Sắt Hổ nhìn Vương Lâm một cái, sau đó hắn ta lấy ra một cái tinh bàn. Nhất thời khi vừa đi ra, chiếc la bàn liên hóa khổng lồ lơ lửng giữa không trung. Thấy vậy, Hồng Điệp lẩm bẩm nói, là chí bảo tinh la bàn của cự ma tộc sao? Nghe vậy, Vương Lâm cũng động tâm, trong lúc nhìn Sắt Hổ kết ấn, trong đầu anh ấy cũng xuất hiện một vài ý nghĩ. Còn Sắt Hổ, sau khi làm xong, hắn cười nói, đây chỉ là mô phỏng lại thôi, nó còn kém tinh la bàn thật sự rất nhiều. Hồng Điệp, phía tây của tinh la bàn có quầng sáng bảo vệ, người có thể ngồi ở đó để khôi phục tu vi. Tăng huynh, ở phía đông cần huynh trấn giữ. Sắt Hổ huynh la bàn này đều có 5 người thì tốt nhất đúng không? Đúng vậy, nhưng bảo bối kia thì không đủ chia cho 5 người. Trong thế giới hư vô, nếu như la bàn bị vỡ nát, 3 người chúng ta sẽ không thể sống sót. Ta sẽ tận lực điều khiển la bàn, việc còn lại phải nhờ huynh rồi. Vương Lâm gật đầu, cầm cấm phiên trong tay, lập tức khói đen bao bọc lấy toàn thân. Thấy vậy, Sắt Hổ cũng quay đầu lại. Ngay sau đó điều khiển la bàn, cả ba đã liền bay về phía trước. Cứ như thế, chiếc la bàn giống như địa bay chở 3 người bay nhanh về phía trước. Thế nhưng đang đi, Vương Lâm đột nhiên truyền âm nói, phía trước 10 dặm có gì đó khác thường. Nghe vậy, Sắt Hổ lập tức khống chế la bàn thay đổi phương hướng. Đáng tiếc, con quái vật với những xúc tu kia đã liền đánh trúng la bàn, vì vậy nó liền khiến 3 người Vương Lâm chao đảo. Tới đây, Sắt Hổ phải rất cố gắng, dùng ra rất nhiều năng lượng, hắn ta mới có thể làm la bàn ổn định lại. Hít sâu một hơi, Sắt Hổ cười nói, cũng may là Tăng huynh phát hiện sớm, suýt nữa chúng ta đã nguy hiểm rồi. Đó là vật quỷ quái gì vậy? Nó có tên là hư, thuộc loại sinh vật tiểu phá diệt, nó nuốt đại địa mà sinh, thổ âm khí mà sống. Tăng huynh đúng là người có học thức sâu rộng, tại hạ bái phục. Ai biết đó là thật hay giả, chẳng qua chỉ là nói bừa một cái tên mà thôi. Ếch ngồi đáy giếng, người... Sinh vật này bình thường, nó thu các xúc tu lại, chỉ khi săn mồi mới mở ra. Hổ huynh, mau bay về phía bắc, nó không phải là thứ chúng ta có thể chống cự. Nghe vậy, Sắt Hổ do dự. Thấy vậy, lấy cấm phiên bao lấy toàn thân, Vương Lâm một mình hướng về bắc bay đi. Thấy thế, Hồng Điệp cùng Sắt Hổ cả kinh. Dùng thân thức dò xét, Sắt Hổ liền phát hiện có công kích lao tới. Bởi vậy, hắn liền khống chế la bàn theo Vương Lâm nhanh chóng bay đi. Trong khoảnh khắc bị công kích từ sinh vật kia đánh trúng, một góc la bàn liền biến mất một cách dị thường. Tới đây, Sắt Hổ vội vàng nói, Hồng Điệp, ra tay đi, ta đã dồn toàn lực vào việc khống chế la bàn, không thể trợ giúp. Nghe vậy, Hồng Điệp điểm lên mi tâm, đóa hoa hồng lại xuất hiện, tay phải nắm ngắt một cánh hoa rồi phóng về phía sinh vật kia. Nhất thời, một vụ nổ ầm ầm cũng liền bạo phát. Đáng tiếc, con sinh vật kia chẳng hề hấn gì. Cũng bởi vậy, Sắt Hổ và Hồng Điệp phải rất chật vật mới thoát được. Đến khi đuổi kịp Vương Lâm, Sắt Hổ cười nói, Tăng huynh, chuyện này tại hạ đã biết sai, chúng ta lên đây nói chuyện đi. Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, thân hình liền bay vào la bàn. Sau đó, theo sự điều khiển của Sắt Hổ, 3 người mau chóng bay đi trong hư vô. Và liệu rằng tiếp theo 3 người sẽ còn gặp phải chuyện gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 68 tinh nghịch nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!